Cao Đài ở Bến Tre nó giống nhau hết, không có giống gì hết. Đạo Cao Đài Tây Ninh là Cao Đài là Đức Chí Tôn mở đạo tại đây, là cái người sáng lập ra đạo Cao Đài, lãnh lĩnh xuống đây mở đạo là Đức Phổ Pháp. Thực phẩm Đức Thiện Sanh đó là ba vị tứ soái đầu tiên. Còn Đức bên Cao Đài Bến Tre là của ông Nguyễn Ngọc Tương, ông Nguyễn Ngọc Tương. Ông Nguyễn Ngọc Tương là hồi đó ổng ở đây là ông đầu sư Thượng Tương Thanh. Không có giống gì hết. Đạo Cao Đài Tây Ninh là Cao Đài là Đức Chí Tôn mở đạo tại đây, là cái người sáng lập ra đạo Cao Đài, lãnh lĩnh xuống đây mở đạo là Đức Phổ Pháp. Thực phẩm Đức Thiện Sanh đó là ba vị tứ soái đầu tiên. Còn Đức bên Cao Đài Bến Tre là của ông Nguyễn Ngọc Tương, ông Nguyễn Ngọc Tương. Ông Nguyễn Ngọc Tương là hồi đó ổng ở đây là ông đầu sư Thượng Tương Thanh. Nhưng mà hiện tại giáo tông của đạo Cao Đài là Đức Lý Đề Tiên trên trời mới là giáo tông. Còn ở Trần gian này chưa còn làm giáo tông hết, chỉ có là ông Ngô Văn Chiêu là được ở trên kêu làm giáo tông của 9 ngày. Nhưng mà ông nói là ông không thể đi phụng sự được, cho nên là có 9 ngày là đổi lại. Ở trên trời là Đức Lý Đề Tiên, ông thay đổi tên là giáo tông Thiên. Còn ở dưới này là có Đức Quyền, ông Lê Quỳ. Đạo Cao Đài thờ Đức Thượng Đế, thờ trời này, bằng biểu tượng là thiên nhãn. Cái thiên nhãn kia là ý muốn nói là dịch mà ra, tại Đức Quyền Đức Thượng Đế ông không xuống trần gian, và ông biểu vẽ con mắt trái kia mà thờ. Ý muốn nói Đức Chí Tôn là dương, là con mắt trái, đó là ánh sáng, là trí tuệ của mình. Con mắt trái đó, con mắt đó được dịch là thái cực. Đó, khi mình dịch lý ra từ thái cực sanh lớn đi, liễu ngư sinh tế tượng sinh quái sinh ra căn khôn, như vậy con mắt kia nó là Thượng Đế, là đấng tạo hóa. Vì ông trời ông không xuống trần gian nha, đâu biết ông sao đâu. Đó là dương, tất cả đều mặt trái hết. Đạo Cao Đài thì không gọi là đạo thánh đầu tiên, đạo thánh đạo Phật gì hết. Mà kỳ này là mục đích mở đầu, kỳ này là quy về mốc đạo Phật đầu tiên ngày xưa chia ra này, ba cái này là thánh tiên Phật này, ngày xưa chia. Hôm nay mục đích mở đầu kỳ này là quy tam giác, cho nên mới gọi là đại đạo tam tiên. Mà buồn thì nó đạo Phật cũng đạo tiên, tại vì ba cái ở trong một mà. Quy tam giáo ở đây là quy trên giấy tờ rồi, còn cái thực đạo Phật đầu tiên là họ quy về cái một thôi, nhưng mà quy trên giấy tờ có nghĩa là lấy chân lý của đạo Phật và cái tinh ba nhất của đạo Phật, lấy tinh ba nhất của đạo tiên, tinh ba nhất của đạo ông Khổng Tử lúc qua, còn là tinh ba thôi, cái nào không cần không. Đó là lúc tinh ba, đó là quy trên tấm giấy, còn giấy tờ còn Chúa. Còn Chúa thì ở đây là Chúa là thể hiện Chúa cũng đưa cho con người đến chỗ chân chính, nhưng mà Chúa nó không lớn với nhân loại, Chúa chấp nhận hy sinh bản thân mình, ôm thánh giá cho chấp nhận đóng đinh để cứu nhân loại trong thời đó. Như vậy đó là thể hiện cái chữ dũng. Đó là chúng ta phải nhớ ơn Ngài, chúng ta còn sống hôm nay đây. Bởi vì hồi đó bên Do Thái ai mà sanh trước hay là ai sanh một ngày, ai sanh sau một ngày, ai sanh trước một ngày, 2-3 ngày gì đó thì nó chém hết. Nhưng mà Đức Chúa phải là nếu Ngài không chịu ra đóng đinh thì nó giết hết đi. Thì mà Chúa để sinh bản thân lấy thân mình là để hoàn thành Chúa đừng định ba thì sao? Như vậy mình phải hiểu là trước đó chưa phải là Chúa. Trong ảnh chưa là đóng đinh sau 3 ngày. Thế rồi còn Đức Phật cũng sao phải không? Phật dạy